Lesson 26. Oxides. What is an oxide? How many types of oxides are there? Which elements involved in the chemical formula of oxides? How to name oxides? 1. Definition. 1. Answering the questions. Cite the names of 3 oxides you know. Describe the element composition of these oxides. Try to state the definition of an oxide. 2. Remark. Some common oxides: copper 2 oxide CuO, iron 3 oxide Fe2O3, carbon dioxide CO2, and sulfur dioxide SO2. 3. Definition. An oxide is a compound of 2 elements in which one element is oxygen. 2. Chemical formulae. 1. Answer the questions. Restate the valence rule for compounds of 2 chemical elements. Describe the composition of the formula of oxides. 2. Conclusion. The formula of an oxide MXOY involves the symbol of oxygen with subscript Y and the symbol of another element M with the valence of N with the subscript X obeying the valence rule. 2 multiplied by Y equals N multiplied by X. 3. Classification. Oxides can be classified into 2 main types. About acids, bases, we'll study in lesson 37. A. Acidic oxides. An acidic oxide is usually the oxide of a non-metal corresponding to an acid. When the oxygen is replaced by hydrogen in the formula. Examples: SO3, CO2, B2O5. SO3 is corresponding to sulfuric acid. H2SO4, CO2 is corresponding to carbonic acid. H2CO3, B2O5 is corresponding to phosphoric acid. H3PO4. B. Basic oxides. A basic oxide is the oxide of a metal corresponding to a base. Some multivalent metals can also form acidic oxides. For instance, manganese 7 oxide Mn2O7 is acidic oxide corresponding to permanganic acid HMnO4. Examples: Na2O, CaO, CuO. Na2O is corresponding to sodium hydroxide, NaOH. CaO is corresponding to calcium hydroxide, CaOH 2 times. CuO is corresponding to copper hydroxide, CuOH 2 times. 4. Naming oxides. A name of oxide, a name of element plus oxide. Examples: Na2O sodium oxide, NO nitrogen oxide. If metals have many valences, a name of metal with the valence plus oxide. Examples: FeO iron 2 oxide, Fe2O3 iron 3 oxide. If nonmetals have many valences, name of nonmetal with the prefix indicating the number of nonmetal atoms, plus oxide with the prefix indicating the number of oxygen atoms. Use the prefixes to indicate the number of atoms. Mono is 1, D is 2, tri is 3, tetra is 4, penta is 5. Examples: CO carbon monoxide. To simplify, it can be called carbon dioxide. Carbon oxide. CO2 carbon dioxide, commonly called carbonic gas. SO2 sulfur dioxide, commonly called sulfurous gas.
SO3 sulfur trioxide, P2O3 diphosphorus trioxide, P2O5 diphosphorus pentoxide. 1. An oxide is a compound of two elements in which one element is oxygen. 2. A name of an oxide, name of the element plus oxide. 3. Oxides include two main types, basic oxides and acidic oxides. Exercises 1. Choose a suitable word from the box to fill in the blanks in the following sentences. An oxide is a blank of blank elements, in which one blank is blank. The name of oxide is the name of the blank plus the word blank. Element oxygen compound oxide 2. 2a. Construct the chemical formula of an oxide of phosphorus given that the valence of phosphorus is 5. B. Construct the chemical formula of chromium 3 oxide. 3a. Write the chemical formula of two acidic oxides and two basic oxides. B. Describe the composition in the formulae of these oxides. C. Show how to name each of these oxides. 4. Given oxides with the following chemical formulae: A. SO3, B. N2O5, C. CO2, D. Fe2O3, E. CuO, G. CaO. Which substances belong to basic oxides? Which ones belong to acidic oxides? 5. Some chemical formulae are written as follows: Na2O, NaO, CaCO3, CaOH 2 times, HCl, CaO, Ca2O, FeO. Identify the incorrect chemical formulae. Bài 26. Oxide. Oxide là gì? Có mấy loại oxide? Công thức hóa học của oxide gồm những nguyên tố nào? Các gọi tên các oxide như thế nào? 1. Lâm mã định nghĩa. 1. Trả lời câu hỏi. Hãy kể tên 3 chất là oxide mà em biết. Nhận xét thành phần các nguyên tố của các oxide đó. Thử nêu định nghĩa oxide. 2. Nhận xét. Một số oxide thường gặp: đồng 2 oxide, CuO, sắt 3 oxide, Fe2O3, carbon dioxide, CO2, lưu huỳnh dioxide, SO2. 3. Định nghĩa. Oxide là hợp chất của hai nguyên tố, trong đó có một nguyên tố là oxy. 2. Lâm mã công thức. 1. Trả lời câu hỏi. Nhắc lại quy tắc về hóa trị đối với hợp chất gồm hai nguyên tố hóa học. Nhận xét về thành phần trong công thức của oxide. 2. Kết luận. Công thức của oxide MXOI gồm có ký hiệu của oxy O kèm theo chỉ số Y và ký hiệu của một nguyên tố khác M có hóa trị N kèm theo chỉ số X của nó theo đúng quy tắc về hóa trị. 2. La mã nhân Y bằng N nhân X. 3. La mã phân loại. Có thể phân chia oxide thành hai loại chính. Về axit bazơ sẽ học ở bài 37. A. Oxit axit thường là oxit của phi kim và tương ứng với một axit. Thí dụ SO3, CO2, P2O5. SO3 tương ứng với axit sulfuric H2SO4, CO2 tương ứng với axit carbonic H2CO3, P2O5 tương ứng với axit phosphoric H3PO4. B. Oxit bazơ là oxit của kim loại và tương ứng với một bazơ. Một số kim loại nhiều hóa trị cũng tạo ra oxit axit. Thí dụ mangan 7 oxit Mn2O7 là oxit axit tương ứng với axit permanganic HMnO4. Thí dụ N2O, CaO, CuO, Na2O tương ứng với bazơ natri hydroxit, NaOH, CaO tương ứng với bazơ canxi hydroxit, CaOH 2 lần, CuO tương ứng với bazơ đồng hydroxit, CuOH 2 lần.
4 la mã cách gọi tên: tên oxit, tên nguyên tố cộng oxit, thí dụ Na2O natri oxit, NO nitơ oxit. Nếu kim loại có nhiều hóa trị, tên gọi, tên kim loại kèm theo hóa trị cộng oxit, thí dụ FeO sắt 2 oxit, Fe2O3 sắt 3 oxit. Nếu phi kim có nhiều hóa trị, tên gọi, tên phi kim cộng oxit, tên phi kim có tiền tố chỉ số nguyên tử phi kim, cộng oxit có tiền tố chỉ số nguyên tử oxy. Dùng các tiền tố tiếp đầu ngữ để chỉ số nguyên tử: mono nghĩa là 1, di là 2, tri là 3, tetra là 4, penta là 5. Thí dụ CO carbon monoxide nhưng thường đơn giản đi gọi là carbon oxide. CO2 carbon dioxide thường gọi là khí carbonic. SO2 lưu huỳnh dioxide thường gọi là khí sulfur. SO3 lưu huỳnh trioxide. P2O3 diphosphor trioxide. P2O5 diphosphor pentaoxide. 1. Oxit là hợp chất của hai nguyên tố, trong đó có một nguyên tố là oxy. 2. Tên của oxit, tên nguyên tố cộng oxit. 3. Oxit gồm hai loại chính, oxit bazơ và oxit axit. Bài tập 1. Chọn các cụm từ thích hợp trong khung, điền vào chỗ trống trong các câu sau đây. Oxit là 3 chấm của 3 chấm nguyên tố, trong đó có một 3 chấm là 3 chấm. Tên của oxit là tên 3 chấm cộng với từ 3 chấm. Nguyên tố oxy, hợp chất oxit. 2. 2A. Lập công thức hóa học của một loại oxit của phosphor, biết rằng hóa trị của phosphor là 5. B. Lập công thức hóa học của chrome 3 oxit. 3A. Hãy viết công thức hóa học của 2 oxit axit và 2 oxit bazơ. B. Nhận xét về các thành phần trong công thức của các oxit đó. C. Chỉ ra cách gọi tên mỗi oxit đó. 4. Cho các oxit có công thức hóa học như sau: A. SO3, B. N2O5, C. CO2, D. Fe2O3, E. CuO, G. CaO. Những chất nào thuộc loại oxit bazơ, những chất nào thuộc loại oxit axit. 5. Một số công thức hóa học được viết như sau: Na2O, NaO, CaCO3, CaOH 2 lần HCl, CaO, Ca2O, FeO. Hãy chỉ ra những công thức hóa học viết sai.